mà chúng ta có thì nó đâu đó khoảng chừng là 300 nghìn tế bào não cho đến khoảng 1.000 tỷ. Thì các con thử đưa ra cái con số cho mình xem là mình đoán là có bao nhiêu tế bào não. Wow, that is a lot of brain cells that are involved in thinking. Và thật sự là có rất là nhiều tế bào não cùng tham gia hoạt động trong cái não bộ của mình để mà giúp cho cái quá trình tư duy của mình được hoàn thiện hơn, đúng không nào? Let me show you what 1 trillion looks like. Và bây giờ nha, thầy Barrett thì cho các con thấy rằng là thực tế cái con số 1.000 tỷ đó nó sẽ là như thế nào. This is a $100 US. Và các con thấy trên màn hình không? Đó là cái tờ tiền $100 thì nó sẽ tượng trưng cho là một tế bào não của mình. I'm going to increase it until we get to $1 trillion. Và thầy sẽ lấy cái tờ tiền này để mà ví dụ cho các con thấy ha, và thầy sẽ ngày càng làm cho cái tờ tiền nó nhiều lên để mà mình sẽ tưởng tượng cho thực tế đó là cái con số nó bự như thế nào. So $10,000 looks like this. Vậy thì là 10.000 đô thì nó sẽ làm cái cọc tiền đó, các con thấy không? $1 million looks like this. Vậy thì là 1 triệu đô thì cái cọc đó nó sẽ bự hơn và nó sẽ nhiều hơn. $100 million looks like this. Và đây là 100 triệu đô đó, nó nhiều hơn, nó là một cái chồng to và cao hơn nữa. $1 billion looks like this. Và đây sẽ là 1 tỷ đô, trời ơi, quá trời quá đất luôn. This is helping me understand how many brain cells we all have. Và cái đồng tiền đó nó sẽ giúp các con có thể một phần nào tưởng tượng ra được là mình sẽ có bao nhiêu tế bào não ở bên trong. This is what $1 trillion looks like. Và đây chính là con số 1.000 tỷ. Đó cũng là một con There is số. the man standing next to all this money, $1 trillion. 1.000 tỷ các con thấy trên màn hình ha. Đó là cái con số sẽ tượng trưng cho các tế bào não ở bên trong của mình mà mình đang có. Và tưởng tượng như là có một người đàn ông đứng kế bên cạnh cái chồng tiền đó thì nó chỉ là một cái hạt cát nhỏ xíu so với chồng tiền đó thôi. So we are all brilliant. Vậy thì kết luận rằng là tất cả các con đều là những thiên tài. Every one of you is brilliant. Từng người các con, tất cả các con ngày hôm nay và tất cả mọi người trên thế giới này đều là những thiên tài. So why is it that some people do not do well at school? Nhưng mà nếu như vậy thì câu hỏi là tại sao vẫn có những cái bạn cảm thấy là cái việc học của mình nó vẫn chưa đủ tốt? Tại sao mà đi học điểm thi của mình nó vẫn chưa cao? There's a reason some people do not do well at school, and we can correct this problem. Tại vì là cái điều này nó sẽ có một cái lý do, và khi mà mình sẽ tìm hiểu được cái lý do này thì mình sẽ có cách để mà mình cải thiện được cái điều này tốt hơn nữa. People fail because of the way they feed their brain with information. Mọi người có các con có những cái thành tích học tập nó chưa được tốt lắm, đó chính là do cái cách mà mình đưa thông tin vào bên trong não bộ. Sometimes we find it hard to remember what the teacher has said. Có phải là thỉnh thoảng mà các con thấy rằng là những cái nội dung, những cái bài giảng trên trường lớp của mình, giáo viên giảng bài á, thì nó rất là khó để mình nhớ được, đúng không? It takes us a long time to write everything down that is important. Và khi mà các con viết xuống tất cả những cái điều mà giáo viên nói thì các con nghĩ là đó là điều quan trọng á, thì nó tốn của mình nhiều thời gian lắm, đúng không? Sometimes we must write down words at school so that we remember things. Và tiếp theo nữa thì là khi mà mình đi đến những cái phần khác á, thì các con sẽ hiểu rằng là tại sao khi mà mình viết xuống tất cả nhiều thứ như vậy, một câu dài như vậy thì nó là không tốt. But writing notes all the time can be very difficult. Tại vì là khi mà mình cứ liên tục mình viết quá nhiều như vậy á, thì điều đó làm cho mình cảm thấy rất là khó khăn và nó sẽ không có kết quả nhiều. When it comes time to read our notes, getting ready for exam, it is hard work. Và cho tới khi mà các con cần phải kiểm tra lại, các con cần phải đọc lại những cái bài đó để chuẩn bị cho kỳ thi của mình á, thì nó rất là khó khăn để ôn tập lại, đúng không? Too much paper and too much writing, and it takes a long time. Tại vì là các con đã ghi chép quá nhiều trang giấy, quá nhiều chữ, quá nhiều dòng, và khi mà mình ôn tập lại thì mình lại tốn quá nhiều thời gian. So there are consequences
to our learning if we do this. Và với cách ghi chép như vậy thì mình sẽ có những cái hậu quả để lại cho chúng ta. Many people find it hard to concentrate when they are writing notes. Và các con có cảm thấy rằng là khi mà mình phải viết quá nhiều á thì mình đang mất đi cái khả năng tập trung của mình. We sometimes lose confidence in ourselves. We think we are stupid. Và thỉnh thoảng á mình cảm thấy rằng là mình đang mất dần đi cái sự tự tin bên trong bản thân của mình rồi, tại vì mình cảm thấy là tại sao mình không có thông minh giống như bạn này, tại sao mình không có làm giỏi giống như bạn kia. Sometimes learning is not fun anymore. Và các con cũng cảm thấy là cái việc học tập của mình nó không có trở nên vui vẻ nữa, mình không có còn hào hứng khi mà mình ngồi vô cái bàn học của mình nữa. And we get bored and we find it difficult to learn. Và từ đó các con cảm thấy là cái việc học tập của mình ngày càng trở nên chán nản hơn, và cái việc học tập đó nó như một cái cực hình, một cái sự khó khăn vậy đó. Mind maps can change the way we write down information. Và mind map có thể hỗ trợ cho mình là sẽ thay đổi cái cách mà mình ghi chép luôn đó các bạn. I am not saying that we have to stop writing in the way we are taught at school. Có nghĩa là khi mà các bạn đi học ở trường á, mà thầy cô nói là các bạn ghi chép lại đi, là ok mình vẫn ghi chép lại nha, nhưng mà sẽ thay đổi một chút xíu nè. Writing long sentences is very good to learn how to communicate. Tại vì ghi một câu rất là dài nó cũng rất là quan trọng, đúng không các con? Giống như là mình làm tầm văn đi, mình cũng phải ghi chép những cái câu rất là dài ha. We should keep doing this when we are learning how to write correctly. Nhưng mà mình chỉ làm như vậy khi mà mình cần phải làm như vậy thôi, nhất là trong những cái tiết như là tập làm văn chẳng hạn. But if you want to think of new ideas or solve a problem, mind maps will help you do that. Nhưng mà để các con mà tư duy sáng tạo hơn và để giải quyết vấn đề thì các con cần phải sử dụng sơ đồ tư duy. Gõ xuống nha, giải quyết vấn đề bằng sơ đồ tư duy nha. Gõ vô để mà nhớ, gõ vô mới nhớ. Này là ghi chép đó. Mind maps are very colourful. Sơ đồ tư duy sẽ rất là nhiều màu sắc đó không nha. They help you remember things when you use colour. Tại vì màu sắc sẽ giúp cho mình ghi nhớ được tốt hơn. Nhớ nha, sơ đồ tư là nhiều màu sắc nè, gõ vô nhiều màu sắc. Mind maps are very easy to draw and complete. Và sơ đồ tư duy cũng rất là dễ luôn các bạn, và vẽ rất là nhanh. On one page, you can have the whole view of your ideas. Trên một cái trang giấy thôi, các bạn hình dung ha, trên một cái trang giấy là các bạn có thấy được hết tất cả những thứ mà mình đã học trên một trang giấy. This is so much easier than reading through many pages. Hình dung là khi mình cần ôn bài, mình nhìn vào một trang giấy là mình thấy hết rồi, so với cái việc mà các bạn phải lật một cái cuốn đề cương rất là nhiều trang, thì thích cái nào hơn? So it's nice that it is so easy to do. Tất nhiên là mình thích cái phần sơ đồ tư duy, đúng không? Dễ hơn, mà vui hơn, mà nhanh hơn nữa. Mind maps use keywords. Nhớ nè, sơ đồ tư duy là dùng từ khóa, gõ xuống từ khóa nha, gõ xuống cho cô từ khóa để nhớ bài. Important words. Cực kỳ quan trọng. Single words. Là nhớ chỉ dùng từ khóa thôi, nỗ lực là dùng một từ khóa nha, không có ghi một câu dài nữa, bây giờ mình là không ghi dài nữa các bạn, từ khóa thôi. Đúng rồi. As you will see, using keywords on a mind map is very important. Tại vì sử dụng từ khóa trên sơ đồ tư duy rất là quan trọng nha các bạn, mình sẽ coi là tại sao lại như vậy. Mind maps are also easy to remember because they only have keywords. Tại vì sơ đồ tư duy chỉ có từ khóa thì các bạn hình dung là rất là dễ nhớ, đúng không? Mình nhớ một từ so với mình nhớ một câu thì cái nào dễ hơn? Gõ xuống là cái nào dễ hơn? Từ với câu, từ khóa với câu, cái nào dễ hơn nè? Reviewing these keywords also helps you remember. Và khi mà mình ôn bài á các bạn, mình nhìn vô một cái từ khóa thôi thì mình sẽ kích thích cho não mình ha, nhớ lại những gì mình đã ghi lúc đó. Còn mình ghi lại nguyên một cái câu, nhiều khi là mình nói ủa này là mình viết phải không? Này đâu phải tôi viết đâu. If you need to review work before exams, it is very quick and easy to do. Và hình dung là tại vì mình không có cần phải ngồi suy nghĩ những cái chuyện như là ủa cái này phải mình viết không, này không phải mình viết, hay là cái câu này dài quá, cái câu này ngắn quá, thì cái việc ôn bài của mình rất là nhanh.
So now that we know how powerful and useful mind maps are, we are going to discover a little bit more about mind mapping. Rồi, mình nhắc lại xíu ha. Nhiều màu sắc nè, từ khóa nè, làm cho mọi thứ dễ nhớ hơn đúng không? Bây giờ tiếp tục học nha. I want to play a game with you. Mình chơi một trò chơi nhỏ xíu nha các bạn. There is no right or wrong answer in this little game we play. Cái trò này á, không có đúng, không có sai. Các bạn nghĩ sao? Các bạn nói vậy cho cô nha. Think of this as an experiment to see what happens. Nó chỉ là một cái thí nghiệm rất là nhỏ thôi. Coi là mình đang, não của mình nó hoạt động như thế nào. I'm going to give you some information and I want you to think about what happens in your brain when I give you this information. Thầy sẽ cho mình một cái thông tin và mình phải có cái là não mình làm gì với cái thông tin đó. The first thing I want you to think about is what does your brain give you when I say this word to you? Có mấy câu hỏi mà các bạn phải nhớ. Câu đầu tiên, khi mà nghe thông tin này thì các bạn thấy cái gì? What do you see in your mind? Nhớ nha, câu đầu tiên gõ xuống nè. Não mình thấy cái gì? The second thing I want you to think about is how long did it take for this information to come to your mind? Và câu thứ hai là mất bao lâu? Mất bao lâu để cho bạn thấy cái hình ảnh hay là cái gì đó, thông tin đó ở trong não của bạn? And the last thing is, did you get any associations with the word I am going to give you? Và khi mà thầy nói cái từ đó các bạn, câu thứ ba các bạn phải nhớ là có sự liên tưởng nào không, liên kết nào không, ví dụ như là màu sắc, mùi vị, âm thanh, ánh sáng gì đó, không biết nha, tùy mỗi người. For example, if the word was car, do you think or associate a new car, old car, red car, blue car, etc. Ví dụ ha, nếu như mà các bạn nghe từ xe hơi thì các bạn sẽ thấy cái gì? Cái xe gì? Sao? Cái xe màu gì? Màu xanh đỏ tím vàng gì đó không biết. Rồi xe cũ hay xe mới, xe bự hay xe nhỏ, như vậy ha. So they are the three questions I will ask once I give you this word for you to think about. Nhớ nha, câu 1 não thấy gì, câu 2 mất bao lâu và câu 3 liên kết. Are you ready? Rồi, sẵn sàng chưa? Sẵn sàng nha, anh Hùng bàn phím đâu, sẵn sàng hết coi. Sẵn sàng gõ câu trả lời của mình nè. The word is banana. Từ mà các bạn nghe thấy là chuối. Rồi, câu 1 não thấy gì, câu 2 mất bao lâu, câu 3 liên kết gì. Okay, let's ask those questions again. The first question is, what did you see in your mind when I said the word banana? Rồi, anh Hùng bàn phím bắt đầu cho cô câu trả lời cho câu hỏi thứ nhất là não các bạn thấy gì khi mà nghe từ chuối. Chuối màu Most people wave if you saw a picture of a banana. Wave. Rồi bây giờ các bạn vẫy tay hay là gõ vô số 1 khi mà các bạn thấy cái hình của cái trái chuối nó bay ra trong đầu mình khi nghe chữ chuối nha. Thấy không? Trời ơi, hay quá, xuất sắc. Most people see a banana. Hầu hết rất là nhiều bạn là thấy cái hình trái chuối trong đầu đúng không? This is important and I'll tell you why in a minute. Này rất là quan trọng nha, nhớ cái ý này lát nữa mình sẽ quay lại đó. How long did it take from when I said banana to when you saw the banana? How quickly? Rồi, câu số 2 mất bao lâu cho tới lúc mà các bạn nghe chữ chuối hay là chữ banana của thầy nói thì các bạn thấy cái hình ảnh đó xuất hiện trong đầu bạn là mất bao lâu? 1 giây. Trời ơi, hay quá. Không tới 1 giây luôn, không chấm mấy giây nè, thấy không? Yeah. Rồi các bạn giỏi quá à. Very quickly, instantly. Siêu nhanh đúng không? Wow, we have amazing brains. Não mình giỏi quá ta, hoạt động cực kỳ linh hoạt luôn. What associations did you get when you thought of a banana? Rồi câu số 3 nè, ngoài cái hình trái chuối ra còn thấy gì nữa? Color? Màu vàng, yes, yellow. Gì nữa không? Thấy gì nữa không? Mùi gì? Taste? Con ong màu nâu. Đúng rồi. How Thơm. it feels?
Yeah. Có cảm thấy cái gì không các bạn? Giống như là mình cắn vô trái chuối thì mình thấy làm sao? Nó hơi nhớt nhớt đúng không? Shape. Hình dạng của nó nè, là chú công đúng không? Taste. Ngọt, đúng rồi. Many Con khỉ. associations. Hay ta, có bạn thấy con khỉ luôn, hay ghê. Ngon. So if we were to build a mind map about banana, we could do it this way. Rồi, bây giờ các bạn mà phải vẽ một cái sơ đồ tư duy về trái chuối thì đây là một ví dụ dành cho các bạn nha. We could have color, taste, texture and peel. Rồi, một trong những cái những cái từ khóa các bạn có thể dùng là màu sắc, mùi vị, cảm nhận và cái vỏ chuối. And we can also think of other associations like how much they cost, where do they grow, different types of bananas. Hay là có thể mở rộng ra hơn nữa, ví dụ như là trái chuối bao nhiêu tiền, rồi mình trồng chuối trồng ở đâu, hoặc là có những cái loại chuối khác nhau gì mà mình biết. A picture helps us think of more ideas. Hồi nãy là mình có nói về hình ở trung tâm rồi đúng không các bạn? Hình ở trung tâm các bạn có thể thấy là hình trái chuối làm cho chúng ta sẽ có rất là nhiều cái sự liên kết, những cái ý tưởng khác nhau ha. So I can now add more ideas when I think of the key word called color. Và khi mà mình dùng từ khóa là màu sắc các bạn, về trái chuối màu sắc thì mình bắt đầu có những cái ý tưởng khác nhau, những suy nghĩ khác nhau đúng không? What colors do you think of? Và các bạn nghĩ thêm màu gì? Hồi nãy thấy màu vàng rồi nè, thấy màu nâu rồi nè, còn màu gì nữa không? Chuối còn màu gì nữa? Màu xanh đúng rồi. Màu hồng, ok luôn. Thấy trái chuối màu tím, màu đỏ bao giờ chưa? Chuối lửa. I can think of green, yellow and brown. Đó, một vài cái ý tưởng của các bạn ha, là màu xanh nè, màu vàng nè, màu nâu nè. When I think of taste, I think of fruit, melon and candy if it is sweet. Còn cái vị của nó thì sao nè? Okay, có thể hình dung ra được là mùi trái cây đúng không? Nó là trái cây nên là nó ngọt nè, mùi có hơi giống trái dưa một xíu, dưa lưới đó các bạn. When I think of the peel, what do you think of? Các bạn nó ngọt thanh, trời, từ đâu mà hay dễ sợ. Rồi, còn về cái vỏ chuối thì sao? Khi mà mình nói tới cái vỏ chuối thì các bạn nghĩ tới cái gì? I think of a new peel being yellow and an old peel being brown. Thì mình có thể nghĩ là khi mà trái chuối mà còn non á, thì hay là còn ngon á, các bạn ha, vừa chín tới thì nó sẽ là màu vàng, còn vỏ chuối mà nó già rồi, nó bắt đầu hư rồi, nó thành màu nâu đúng không? Hoặc là màu đen đúng không? I could think of more creative ideas when I think of a peel. Và mình có thể ngoài những cái ý tưởng như vậy ra nữa, mình có thể có những cái ý tưởng sáng tạo hơn luôn khi mà nghĩ tới vỏ chuối. I think of falling. Các bạn nào nghĩ tới cái vụ mà trượt vỏ chuối không? Đạp lên cái té một cái ạch đó. Why do I think of that? Tom and Jerry. Tại sao? I think of falling because if I slip on a banana peel, I fall over. Đó, mà mình đạp vỏ chuối là không cẩn thận là bị té ha. Tom and Jerry đúng rồi nè. So these are associations with bananas. Đó, nó là những cái này, nó đều là những cái điều mà mình có thể liên kết khi mà mình nói tới trái chuối. I can now think of the key word of green and think of more ideas. Rồi ví dụ như mà mình quay về cái nhánh màu sắc ha, màu sắc mà mình nói tới màu xanh thì mình lại bắt đầu có những cái ý tưởng khác nó bắt đầu bay ra nữa đúng không? What do I think of when I think of green? Thì nghĩ tới màu xanh lá cây thì mình sẽ nghĩ tới cái gì nè? It's not good to eat. Có nghĩa là trái chuối này nó chưa chín, trong It's vỏ, raw. nó sống đúng không các bạn? Chuối xanh thì có thể làm rất là nhiều thứ nè. The taste is not good. Rồi mình ăn vô nó sẽ hơi chát chát ha, đúng không? Có ai nói các bạn nào ăn trái chuối xanh bây giờ chưa? Chưa thì trải nghiệm đi để có thêm vốn sống. Do not pick it from the tree. Leave it there. Và có thể là nếu như mà nhà mình có cái trái chuối mà mình có buồn chuối mà buồn chuối mình thấy nó vẫn còn xanh thì mình để riêng nó đó đúng không? Mình không có hái xuống. Còn nếu như mà các cô ngoài chợ mà bán chuối mà màu xanh thì cũng ok thôi, mình để từ từ mình ăn ha. As you can see, our
ideas start going out and out further. Đó, thấy chưa? Từ một cái từ khóa rất là đơn giản là màu sắc, cái bắt đầu ra màu xanh, cái màu xanh cái bắt đầu ra chát, xong rồi ra chuối chưa chín, rồi cá kho gì lên lá, đúng không? Ý tưởng nó tuôn trào luôn. This is how mind maps work. Đó là cách mà sơ đồ tư duy hoạt động đó các bạn. So we need to think radially, and what that means is think further and further away from the main subject. Và đây là cách tư duy mà người ta gọi là tư duy tỏa ra đó các bạn, từ một cái điểm rồi các bạn bắt đầu đi ra các hướng, tại vì có rất là nhiều ý tưởng khác nhau. When we write notes, we do not think of all the ideas. Khi mà mình ghi chép bằng cái kiểu mà hàng ngang như đó giờ mình hay ghi á các bạn, thì mình đâu có tỏa ra đi đâu được đâu, đúng không? Mình chỉ đi theo một hướng là từ bên trái qua phải rồi từ trên dưới, đúng không? Mình không có tỏa ra được ha, đi ra tư duy tỏa ra. The two main benefits from mind mapping is imagination and association. Rồi nhớ hai cái từ khóa này nè, quan trọng trong sơ đồ tư duy và của não bộ mình luôn. Trí tưởng tượng, sự liên tưởng, hai từ khóa nha, gõ xuống. Tưởng tượng, liên tưởng, gõ xuống để nhớ Mind lại. maps help you think. Sơ đồ tư duy làm cho mình, giúp cho mình suy nghĩ á các bạn. Bình thường là lười suy nghĩ đúng không? Bây giờ xài sơ đồ tư duy là phải suy nghĩ nha. I've been talking for about 1 hour and it is time for a short break. Rồi gõ tưởng tượng, liên tưởng đi. Bây giờ là tới giờ nghỉ giải lao rồi, bạn nào chưa gõ xong thì gõ tiếp. I'm old. I need to get more drink. Rồi lúc mà học nhớ uống nước nha, bên cạnh là phải có ly nước. Bây giờ là hết nước rồi, đứng lên đi lấy nước nha. 10 phút mình sẽ nghỉ giải lao 10 phút, các bạn không rời Zoom nha các bạn. So we will return in 10 minutes and I'll start teaching you the very easy 5 rules of making a mind map. Nghỉ giải lao xong là tới công chuyện nha các bạn nha. Là vô là học các luật của sơ đồ tư duy nha. Là 10 phút quay lại nha, bây giờ đi uống nước rồi đi xả nước hay là đi làm gì đó tôi không biết. Đó, 10 phút quay lại, ok? Okay.